Trên đời này không dễ gì tìm được người con gái xinh đẹp và tốt bụng như vậy đâu. Con hãy ráng trân trọng cô gái đó con. Dạ. Tôi đã kiếm được một nửa định mệnh của mình rồi đó. Trời ơi, ai mà xấu số quá vậy? Ca mổ sẽ thành công mà. Ông của con sao rồi? Chúng tôi đã cố gắng hết sức. Nếu cô dám đụng những người mà tôi yêu thương thì cô đừng có trách. Tệ nghi. Chỉ có mấy đứa rẻ tiền mới chơi chung với nhau thôi à. Còn hơn là ai đâm sâu lưng người khác. Với em anh như là gió, bay qua đây không bao giờ dừng lại. Ở sâu nhưng vẫn thấy rõ, loại nhịp nghẹn ngào khi gió trộm nhìn ai. Thời gian mọi thứ như dừng lại, đến khi nào thì mới hiểu mình đã sai. Em ước có thể làm lại, ước chưa từng gặp để tim không đau vì một ai. Tụi bay đang đứng trong địa bàn tao đó. Tao nghe nói tụi bay cũng biết nhảy. Sao? Dám chơi với tao không? Đi chơi.